this is not the end of our festival, because we still have 58 days of the Lantern Festival in the Ocean City. Mời quý vị sẽ cùng với các chú lân sư rồng ở khu vực bên trái sân khấu để khám phá những chiếc đèn lồng và con đường đèn lồng dài trên Việt Nam. And now we would like to invite all the distinguished guests and all